Ông này không bán robot có lau nên là quay ra chê robot có lau. Các bạn nhầm rồi nhé, mình vẫn bán robot có lau. Đấy. Bây giờ là hầu như là tất cả các hãng trừ bọn Nhật ra, thì tất cả các hãng là hầu như là đều tích hợp lau vào robot. Đó. Mình tạo ra những cái video với mục đích là để mọi người hiểu rõ vấn đề, tức là cái hiệu quả của lau nó thấp. Đó. Chứ không phải là mình chê hay như nào cả. Mình chỉ muốn mọi người hiểu rõ là cái hiệu quả của lau nó thấp. Chúng ta không cần thiết phải bỏ quá nhiều tiền cho cái vấn đề lau tích hợp. Đấy. Và mình muốn hướng dẫn mọi người cái cách để cho nó sử dụng cái phần lau cho nó hiệu quả nhất có thể. Tất nhiên là nhất có thể thôi chứ còn mình vẫn đánh giá nó là không cao. Cảm ơn các bạn.